thought about making your sound better. Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình mượn được một chiếc Apollo 8, tức là đời sau chiếc Apollo Sliver, về để review chia sẻ với các bạn luôn. Vâng, rất đẹp. Apollo Sliver này được sản xuất năm 2013, còn Apollo 8 thì sản xuất 2015. Nó sản xuất sau 2 năm. Nó nâng cấp từ khác biệt lớn nhất của hai thiết bị này, đó là Apollo 8 đã sử dụng cổng Thunderbolt 2, còn Apollo Sliver thì dùng kết nối FireWire. Về thiết kế thì hai sản phẩm này tương đối là giống nhau, thay đổi rất là ít thôi. Nhất là cái khác biệt rõ rệt nhất đấy là màu đen và màu trắng. Các nút, các đèn của Apollo 8 đã được đặt lên vào nút, còn đời trước thì làm một cái bảng hiển thị riêng. Đấy. Mỗi cái đều có cái đẹp riêng. Vì thế thì có vẻ như là cái màn hình của Apollo 8 nó hơi rộng hơn. Không, cũng bằng nhau thôi, nhưng mà thiết kế hơi khác một chút. Mic thì các thứ thì sẽ hiển thị ở đây. Rồi, đầu tiên tôi sẽ so sánh tổng thể nhé, cho các bạn nắm được. Hai thiết bị này về kết nối thì cũng tương đối giống nhau, cũng là 4 đầu vào Pre, 2 đường 2Z thu nhạc cụ và 8 đường line-in 6 ly. Rồi, cũng có 2 headphone ở đây, núm vặn thì giống nhau, đều có thể bấm được push. Apollo 8 thì cho đèn luôn vào nút, mỗi cái input không có. Còn bản Sliver thì để riêng. Còn các cái hai cái núm knob chính này thì lại giống hệt nhau này, không khác gì nhau cả. Đấy. Màn hình thì có vẻ như giống hệt nhau, logo thiết kế hơi khác một chút, sắp xếp thôi. Bên này có thêm một cái màn hình red, có nghĩa là chọn thông số này 44, 48, 88, 96, 196 đây, 192. Còn bên này không có. Đây là cột volume sẽ nhảy ở bên này. Rồi, bên này có 3 cái nút tùy chọn này. Meter này. Meter là chọn out hay in này. ALT là gì mình này chắc phải kết nối vào thì mình bấm nó mới có tác dụng. Bây giờ bấm nó không biết. Đây có thêm 3 cái nút này. Ok, vẫn có 2 phone và các thứ là giống hệt nhau. Rồi, về cơ bản thì bản Apollo 8 này được nâng cấp so với bản trước. Và cái nâng cấp cụ thể nhất đấy là như tôi nói trước, đấy là cái cổng kết nối Thunderbolt cho tốc độ đường truyền băng thông mạnh hơn rất nhiều, gấp hàng 20 lần. Vâng, chính xác là 20 lần, 20 hay 40 lần tôi không nhớ nữa. Nhưng mà thực ra cái đấy nó không ảnh hưởng quá nhiều, chủ yếu là cái chip xử lý thôi. Thì nó đều giống nhau, xử lý ví dụ mà Duo là 2 chip, còn Quad là 4 chip. Và cái này được hãng công bố là có sửa đổi một chút ở bên trong, cho nó sẽ cải thiện cái âm thanh đầu vào, cải thiện âm thanh. Đấy, đại khái là cải thiện âm thanh sẽ tốt hơn, hay hơn. Cái đấy thì cụ thể nha thì mình test thì, nhưng mà thực ra cái đấy nó không phải là quá quan trọng bằng cái việc là thiết bị đầu vào của bạn là như nào, hay là quá trình mình mix, mình xử lý như nào, đấy nó cho ra sản phẩm. Nói chung là 90% còn lại là do các thiết bị khác, do con người.
còn cái này nó chỉ một chút thôi, rất ít thôi. Cái này nó ra sau thì nó cũng được tặng kèm những cái plugin cơ bản, có 13 cái thì phải. Rồi sẽ xong. Rồi, đây là phía sau của chiếc Apollo 8. Thì về cơ bản nó cũng giống hệt cái chiếc Apollo Sliver bản đời trước, nó có 4 mic pre và line in cắm thẳng ở giữa. Còn đây là thêm cái này là 4 line in nữa. Monitor đã từ bên này để chuyển vào giữa này, 1, 2, 3, 4 và có thêm 4 thành 8 kênh layout nữa. Edit, Clock, ADAS và nguồn 5 chân vẫn thế, mà thay bằng cái việc là đặt cái cổng FireWire ở đây thì đã thay bằng cái thẻ Thunderbolt ở đây. Thunderbolt 2 này cho tốc độ lên đến 20GB, khủng khiếp thế. Trong khi đó là FireWire 800 chỉ có cho tốc độ là 800M thôi, khác nhau rất nhiều. Mở lên nó có những tiếng tạch tạch để bật các chức năng rất là lạ, chỉ có sau các Apollo với kêu tạch tạch như thế thôi. Nói về thiết kế thì thực ra như video trước tôi đã nói rất nhiều về chiếc Apollo Sliver này rồi, thì về cơ bản cái chiếc Apollo 8 này nó sẽ tương tự như thế, nó giống như thế, chỉ có cái thiết kế nó khác thôi. Mặc dù là nó đã thay từ màu trắng lên màu đen, nhưng nhìn nó vẫn rất là cao cấp, rất đẹp, phải nói là rất đẹp. Đây, gần cho bạn xem. Đấy. Thiết kế nó vẫn rất là đẹp, phải nói là đẹp. Tôi rất thích thiết kế của Apollo. Nói đi nói lại nói rất nhiều nhưng mà thực sự là nó đẹp thật. Âm thanh hay, chuẩn. Đấy, âm thanh hay chuẩn, thiết kế đẹp, tiện lợi, có sẵn plugin. Còn gì mà tôi sẽ nói lại sơ qua về thông số của con Apollo 8 này. Zoom kết nối Thunderbolt, hỗ trợ đồng thời 18 đầu vào và 24 đầu ra. Đấy, có 4 mic pre, 2 mic nhạc cụ và 8 line in đầu vào. Rồi. Con này là Apollo Duo nhá, thì này là Apollo Duo thì nó sẽ có 2 nhân, còn đây là Quad thì nó có 4 nhân. Giá của chiếc Apollo Duo này mới như ở Việt Nam bán là 44 triệu cho chiếc Duo này. Còn chiếc Quad này thì hiện tại không còn sản xuất nữa nên sẽ không có giá mới. Còn giá cũ, chiếc Apollo Duo 8 Duo này có giá khoảng độ 33 triệu đến 35 triệu. Còn chiếc Quad này cũng có giá tương đương, khoảng 33 đến 35 triệu. Còn nếu mà chiếc Sliver này mà là Duo thì nó có khoảng độ giá khoảng 27 28 triệu. Còn 8 mà Quad thì giá khoảng độ 50 triệu. Còn cái đời X sau này thì đắt rồi, 60, 70, 80 triệu cơ, rất đắt. Thì cái đội này nó chỉ dùng đến ví dụ Quad là 4 nhân, Duo 2 nhân, còn không có cao hơn nữa. Còn đời Apollo X sau này mới sản xuất thì họ dùng tận 6 nhân. Đấy, cho cái khả năng xử lý mạnh mẽ hơn. Rồi là người ta có thay đổi cái thiết kế ở bên trong, người ta cho cái âm thanh mạnh mẽ, sạch sẽ và chi tiết hơn. Đây là Apollo 8 và đây là Apollo 8, đây là Apollo cũng là 8 nhưng mà là Sliver đời 1, đây đời 2. Rồi, cho các bạn so sánh đánh giá. Với những người mà dùng Win thì nên chọn Apollo Sliver này, vì nó kết nối FireWire thì mình chỉ cần mua một cái card FireWire hơn 1 triệu, là chip xịn đấy, chip Texas, 1 đến 2 triệu, là dùng rất ổn định, ngon lành nha. FireWire đấy, các bạn rất nhiều người cứ bảo là không nên dùng FireWire 800, dùng kết nối FireWire lỗi thời. Nhưng đây, đến Apollo đến năm 2013 nó vẫn còn sản xuất cổng FireWire, trong khi đó là RME FireWire 800 sản xuất từ năm 2006.
chênh nhau 7 năm đấy. 2013 là tương lai rồi đấy mà vẫn dùng cổng FireWire, kết nối FireWire. Đấy nó thể hiện cái việc là kết nối FireWire không phải là tệ, các bạn hiểu không? Rất ok, không ảnh hưởng gì cả. Chủ yếu là do tương thích main với cái card FireWire các bạn mua dùng thôi. Còn nếu các bạn mà dùng card xịn ấy, thì không bao giờ lo vấn đề kết nối. FirePay 800 hay là Apollo FireWire cũng thế. Còn Apollo 8 dùng kết nối Thunderbolt thì nếu mà những người mà dùng máy Mac đấy, hoặc dùng Win nhưng mà những đời main cao như X99 ấy, nó hỗ trợ Thunderbolt ấy, thì các bạn nên dùng Apollo 8 luôn. Chưa? Dù sao mới thì nó cũng có những cái hay hơn, đúng không? Mình dùng mình yên tâm hơn. Ok, đây là video chia sẻ về hai sản phẩm này. Các bạn thấy hay thì có thể đăng ký kênh và chia sẻ video. Nếu có ý kiến nào đấy có thể bình luận phía dưới, mình sẽ giải đáp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.